Anh Quách Dương. Trời ơi, anh đi tự giận hay gì vậy? Đâu có đâu. Không có mà anh đi xuống sông luôn á. Ở trước mặt anh là sông đó. Ờ, trước mặt là sông hả? Dạ. Anh đâu có biết. Trời ơi, anh giấu em phải không? Em biết anh buồn lắm phải không? Buồn hả? Dạ. Khương ơi. Dạ. Em mắc mí lót hả? Dạ, mắc em mí lót. Cái gì, ông bà xưa có câu nói mắc mí lót không sót một chuyện. Sót gì đâu. Chuyện gì không vượt qua mắt được em. Thật dạ. Sự là anh có buồn. Dạ. Và anh cũng xin cảm ơn em trong hai ngày qua đã hết lòng đi với anh để tìm Thục Oanh. Nhưng mà anh nghĩ rằng chắc không có hy vọng gì đâu em. Thì anh cảm ơn em. Anh tính là thôi không muốn làm phiền em nữa. Em dành cho anh như thời gian như vậy là cũng quá quý rồi. Anh cảm ơn Khương, chắc là mai này anh em mình chia tay. Thôi anh đừng có nói vậy. Trước khi đi là em biết không có cái hy vọng gì tìm gặp cô Thục Oanh đâu. Nhưng mà em nghĩ thì em có thể đi để bầu bạn với anh cho anh vui. Với lại thiệt sự em cũng mê tiếng hát của anh nữa. Bà con cô bác ai cũng mê tiếng hát của anh. Rồi em đi vậy rồi em quay clip lên chia sẻ. Rồi bà con bác ủng hộ anh nhiều lắm. Em cũng chỉ hy vọng là những cái clip đó sẽ được lan tỏa. Rồi bà con bác cũng biết rồi chỉ cho anh. Cho nên anh nghe lời em nè. Đừng có buồn nữa. Đâu có gì là buồn anh ha. Đừng có buồn nha. Anh cảm ơn Khương nhiều lắm. Dạ. Buồn làm chi em ơi, lá xanh rồi cũng phai màu. Ngỡ duyên mình bền lâu, ai ngờ lại xa cách nhau. Trăng treo trên mái đầu, tâm tư nên âu sầu. Qua bao nhiêu dải dầu mà lại nở hoa cầu sáng ngang. Buồn làm chi em ơi, hết duyên phần cũng lỡ làng. Tiếc một đời sơ sắc, ngỡ ngàng chuyện tình trái ngang. Ai gieo bao phũ phàng cho hoa kia úa tàn. Thương số kịp bẻ bàng, rồi cứ trách mình quá vội vàng. Buồn làm chi em ơi, xót xa xin gửi lên trời. Chờ ngày mưa thôi rơi, mang nỗi sầu lìa xa tạm vơi. Đời còn bao tương lai, lỡ sai vẫn kịp quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gửi vào một tiếng thơ dài. Dù thời gian phôi phai, xin gửi vào một tiếng thơ dài. Buồn làm chi em ơi, đâu cũng là do thiên. Sẽ mãi mãi bên nhau trọn đời trọn câu hẹn ước. Nhưng có ngờ đâu, có ngờ đâu, tình chia hai lối rồi đây. Những khi hoàng hôn nhạt nắng, chỉ còn lại mình anh đêm bước cô đơn.
sân mà nghe triều đằng đau buồn. Cũng tại mình không hiểu nhau nên phải chia xa mỗi đứa một con đường, nhưng đâu cũng là duyên số. Anh tan nát lòng khi mình phải mất nhau. Giờ gặp người nhìn em ôi xót xa, trong lòng đớn đau. Còn đâu phút giây mặn nồng, ôi tất cả cũng là do thiên ý. Phải dỡ dàng xin mang theo kỷ niệm thêm bao nhiêu nỗi niềm, theo hoa rơi bên thềm và giữ mãi tận đáy con tim. Anh vẫn biết mình xa nhau mãi mãi, nhưng trong lòng sao xưa vắng bóng người qua, đường xưa vắng bóng trăng ngà bao đêm. Có quên lòng lại nhớ thêm người xưa, có thấu nỗi niềm trong ta. Thôi bây giờ em biết anh cũng buồn rồi, tại vì anh cũng thương, cũng nhớ cô Thục Oanh, cho nên là em ngày mai em sẽ cố gắng, anh dẫn anh đi tìm một ngày nữa. Rồi em mốt em bận việc á, cho nên là không có dẫn anh đi được nữa. Nhưng mà bữa sau á thì em có thời gian em sẽ dẫn anh đi nữa. Còn giờ vô trong nhà của dì Út á, dì cũng có nấu cháo cũng vậy hả? Dạ, thôi ăn miếng cháo rồi mình nghỉ ngơi ha. Rồi rồi dạ, anh cho anh em mình đi vô ăn cháo ha. Dạ dạ. À, cảm ơn em nhiều nha. Dạ. Ơi ơi, anh chỉ gặp em có mấy hai ngày thôi. Dạ. Mà anh đã mang ơn em nhiều quá rồi đó nha. Dạ, cảm ơn Khương Dừa nhiều lắm.